thích nghe nhạc trap. Cô ấy bảo rằng cô ấy muốn làm quen, cô ấy bảo cô ấy đặt trả làm fan. Cô ở trong mà em kia rất là ghen, ghét em. Cô ấy tự cô mút nó như là kem, cô ấy buồn lấy như là nem. Hôn một phát cô ấy kêu lên slam. Ok, cô ấy thích tạo con, tự PR để follow lên cao hơn. Cô ấy dùng để chỉ tao nghĩ non non, gì tao phải quả phun cái sao. Anh chưa bao giờ ngừng một ngày nhớ về em, chưa khi nào ngừng một giờ nghĩ về em, chưa phút nào ngừng thuộc về em, chưa từng một giây nào ngừng yêu em. Anh mang kỷ niệm chìm vào hồi ức thật lâu, ghi tên một cuộc tình từng rất đậm sâu. Cảm ơn vì đã gặp được nhau, kiếp này xem như đã nhạt được kho báu. You're the only one I love, you're the only one I love, you're the only one I love. Kiếp này xem như đã nhạt được